Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh há cảo nha. Bánh há cảo nhiều màu, vừa hấp dẫn vừa ngon. Bột thì mềm dai, cùng với nhân tôm thịt nè. Lạ miệng mà ngon, dễ làm lắm. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh há cảo ngon cho cả nhà thưởng thức luôn ha. Ở đây là mình dùng khoảng 200g lá hẹ ha, mình đã rửa sạch cái mình tước nó ra. Lấy luôn cái phần đầu hẹ để cho nó ngọt ngon. Cái đầu này nó giòn giòn, các bạn đừng có bỏ uổng ha. Mình cắt ra nhỏ nhỏ, càng nhuyễn thì càng ngon. Cà rốt thì mình có một khúc thôi, cắt hạt lựu cho nó đều đều vậy nè, trộn vào trong nhân thì phần nhân của mình nó ngọt và nó có màu đẹp nữa đó. Tiếp theo là mình có 200g tép, mình đã lột sạch phần vỏ, lấy cái cọng chỉ ở lưng bỏ đi ha. Các bạn rửa sạch để cho nó ráo, đừng có cho ướt nước, thì mình băm một chút nữa phần nhân nó ít có bị chảy nước hơn. Băm cho nó nhuyễn nhuyễn một chút. Rồi cho hết cái phần hẹ và cà rốt mình đã cắt vô nè. Cắt nhuyễn nhuyễn vậy nè, tại vì phần nhân này mình làm nhân sống đó. Rồi mình cho tiếp một ít hành tây cắt hạt lựu vô luôn. Ở đây là mình có khoảng 200g thịt nạc vai heo xay ra cùng với phần tép hồi nãy mình băm ra nè. Cho hết hai loại này vô vào cái tô luôn. Gia vị thì các bạn sẽ cho muỗng cà phê hạt nêm. Mình có tiếp là nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê đường, một ít tiêu xay, muỗng canh dầu hào cho nó dậy mùi ha. Để tạo cái độ kết dính cũng như là nó không bị chảy nước thì mình dùng ở đây 2 muỗng canh bột năng hay là bột bắp cũng được nữa. Các bạn trộn đều lên. Phần bột này nó giúp cho nhân của mình nó dẻo dai nè. Và khi các bạn gói vào trong phần bột dù là mình để lâu nó cũng không có bị chảy nước, bánh nó sẽ ngon. Các bạn trộn cho nó thật là quyện luôn ha, nó quyện vậy nè thì phần nhân nó mới dai. Mình trộn lâu thì càng ngon. Sau đó thì để vào ngăn mát tủ lạnh đi. Phần bột mình có ở đây là 200g bột mì nha. Mình dùng cái loại bột này thì nó sẽ trắng và cũng như là cái lớp bột nó mềm hơn Và 150g bột năng. Hai loại này là 350g. Dầu ăn nè, thêm chút xíu muối nữa. Rồi sẽ cho 200g bột mì vào thao, 1 chén bột năng 150g, chút muối. Các bạn trộn đều lên trước nha. Nếu mà không có cái bột hoa ngọc lan này thì các bạn dùng bột mì đa dụng cũng được nữa, nhưng mà cái vỏ bột nó sẽ hơi ngà vàng chút xíu Có bột tàng mì thì càng ngon ha. 350ml nước sôi. Trộn đều lên. Nước sôi là các bạn cứ rót trực tiếp vô luôn nha, để bột của mình nó lấy trùng, nó sẽ không có bị chảy. Tại vì đây có bột năng nè, bột năng và bột mì nên là phải cần nước thật là sôi luôn. Nấu trừ hao rồi mình cho trực tiếp vô liền. Đậy lại giữ ấm cho bột nghỉ một chút, khoảng 5 đến 10 phút là được rồi. Rồi mình thêm 2 muỗng canh dầu ăn. Các bạn dùng tay mình nhồi nha, nó còn nóng thì mình nhồi nhẹ nhẹ. Nhồi chút xíu bắt đầu nó quyện và nó dẻo thành khói vậy nè. Bột của mình rất là mềm tay, không có bị cứng đâu. Vậy là được rồi đó, bột vậy là ngon. Cho nó ra cái mặt phẳng, các bạn nhớ phủ thêm bột năng hoặc là bột mì cũng được luôn. Làm bột áo nha, để cho bột của mình nó mịn hơn, khi mà mình nhồi nó cũng dễ. Tạo hình mình sẽ chia ra làm 3-4 phần vậy đó, tùy theo các bạn cho màu ít hay là màu nhiều mỗi một phần là một màu nha. Xe cho nó dài dài ra. Cái bánh mình làm nhỏ gọn nên các bạn làm cái cục bột vừa vừa thôi, đừng có lớn quá. Cái bánh há cảo mà làm lớn quá ăn cũng ngán lắm. Mỗi một cái viên bột mình sẽ cho một màu khác nhau. Màu thực phẩm ha. Tùy ý các bạn không thích thì dùng hoàn toàn màu trắng cũng được. Mình cho mỗi một cái phần bột khoảng 2 giọt thôi. Màu thực phẩm thì được phép dùng trong thực phẩm, nhưng mà với liều lượng cho phép nên là các bạn yên tâm nha, mình không có làm nhiều đâu. Rồi mình dùng cái dụng cụ này nè, các bạn bịt bằng cái màng bọc cho nó đừng có bị dính, và nhớ phủ thêm bột khô. Mình dùng là bột năng luôn cho cái bánh của mình hấp lên nó trong. Đè nhẹ xuống là nó dẹp ra liền mà nó tròn do luôn. Không có cần phải cán gì hết làm kiểu này rất là nhanh.
Đè nhẹ, nhớ phủ bột khô để cho nó đừng có bị dính vào nhau đó. Các bạn có thể làm qua một lần hết rồi cái mình gói nhân, hoặc là mình làm từng đợt cũng được ha. Cho nhân vô. Đây là cái cách gói há cảo mà mình thấy đơn giản nhất luôn nè. Cứ xếp hai bên cạnh xong rồi cái túm lại. Rồi, xong một chiếc bánh. Hoặc là các bạn làm theo cái kiểu bánh xếp cũng được, mình chỉ cần xếp cái mép bột lại cho nó dính lại với nhau. Vậy là cũng ra một cái bánh này. Kiểu nào cũng được nha, tùy theo các bạn thích tạo hình sao à. Cái kiểu này là mình thấy nó nhanh, hoặc là cái kiểu truyền thống cũng được, làm thì nó đẹp hơn nhưng mà nó sẽ hơi lâu một chút. Mình làm cái này là được 4 màu á. Làm xong hết rồi nè các bạn. Mỗi một cái bánh há cảo á là các bạn nhớ phủ bột khô nhiều nhiều ha, cho nó đừng có bị dính một chùm á, nó sẽ tách rời nhau. Chút nữa mình hấp mình còn quét dầu nên là yên tâm vẫn chín đều. Mình lót ở bên dưới là cái miếng giấy dầu nha, và nhớ quét một lớp dầu nó đừng có bị dính bánh á. Rồi cái sắp ra từng bánh, đừng có cho nó dính nha, chút các bạn hấp chín là nó dễ dính lại với nhau lắm á. Mình sắp riêng vậy là hấp ở mức lửa trung bình khoảng 15 phút tính từ lúc nước sôi. Đủ thời gian là bánh nó chín nè. Mình hấp hơi lâu quá là do nhân sống nên là mình hấp 15 phút lận để cho nhân của mình nó chín kỹ á, chứ cái bánh này mà bột không thì 10 phút là nó chín nè. Bánh còn nóng thì các bạn nhớ quét lớp dầu lên trên mặt bánh thì để nguội nó không có bị dính á. Mình hấp 2 lần rồi nè, 2 khuôn là nó hết. Quét dầu á, cái bánh của mình nó mềm và nó bóng lắm. Các bạn để cả ngày nó cũng không bị khô lớp mặt nữa. Nhìn những cái màu sắc nó hòa quyện với nhau, nhìn hấp dẫn quá ha. Chiếc bánh thì nhỏ nhỏ xinh xinh nè. Ăn chung với một ít rau răm và rau thơm nữa là nó ngon dữ lắm các bạn ha. Đây cái bánh há cảo màu hồng nè, nhìn thấy cưng không? Nhỏ nhỏ dễ thương quá à. Bột nó mềm mại ngon lắm, nó bóng bóng nữa. Nhớ là bánh còn nóng các bạn quét dầu liền nha, chứ không thôi để nguội là nó khô không ngon á. Dễ thương quá, cái nào cũng thấy cưng hết trơn. Làm xong một cái mầm bánh là nhìn thấy cưng quá chừng luôn á. Ăn kèm rau răm. Nước chấm thì mình có tương ớt, nước tương và một ít tỏi, ớt băm, thêm chút xíu chanh nữa ha, cho nó ngon. Chấm đơn giản vậy thôi à. Khi ăn thì các bạn chấm vô. Tại vì cái bánh này mình làm cũng vừa ăn rồi đó, nên là các bạn chấm với cái nước tương pha chút xíu vậy là được rồi. Đừng có đậm quá là nó dễ mặn ha. Hoặc là mình ăn theo cái kiểu miền Tây thì ăn với nước mắm chua ngọt. Còn cái bánh này đúng gốc người Hoa là phải ăn nước tương xì dầu, kèm chút xíu rau găm cho nó thơm thơm. Bây giờ thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.